Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với Thế giới hôm nay. Chủ đề của chúng ta hôm nay sẽ là 7 kho báu ở Việt Nam chưa ai tìm được. Bạn có tin về sự tồn tại của kho báu? Có vô số truyền thuyết về những kho báu của người xưa để lại trên khắp giải đất hình chữ S của chúng ta. Có những kho báu đã được kiểm chứng, nhưng cũng có những kho báu cho tới bây giờ vẫn là ẩn số vô cùng thú vị. Trong video hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn 7 địa điểm được cho là tồn tại kho báu ở Việt Nam nhưng chưa ai tìm được. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem những kho vàng ấy ở đâu. Bảy. Kho báu Vương quốc Phù Nam. Nếu đã từng học lịch sử Việt Nam, chắc các bạn còn nhớ Vương quốc Phù Nam, được xem là một trong những triều đại phồn thịnh nhất cách đây 5-7.000 năm. Một số người tại thị trấn Ốc Eo, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết, ngay từ khi mới sinh ra, họ đã nghe các cụ già kể về sự giàu có của vùng đất này. Người dân truyền miệng, cứ cuốc đất xuống chừng 40 cm là sẽ đụng phải cổ vật. Ai may mắn thì gặp vàng nữ trang, vàng mỹ nghệ, kém hơn một chút là vàng lá. Và cũng đã có những trường hợp người dân tìm được vàng cùng các cổ vật ở nơi này. Cơn sốt đi tìm kho báu của Vương quốc Phù Nam vào khoảng năm 1986 đã xóa đi nhiều giá trị cổ ở nơi đây, nhưng cái gọi là kho báu thực sự vẫn chưa ai nhìn thấy. Các bạn hãy thử một lần đến với Ốc Eo, nếu may mắn, biết đâu bạn sẽ trở thành triệu phú. Sáu. 4,8 tấn vàng chôn giữa Sài Gòn. Người duy nhất biết tường tận câu chuyện về kho vàng ở giữa Sài Thành này là bà Chế Thanh Vân, con ruột của ông Chế Quang Lạng, người bị Nhật bắt nhốt cùng số vàng khổng lồ ở Sài Gòn năm 1945. Trong bản tường trình hiến kho báu lên Sở Công an thành phố năm 2013, bà Vân miêu tả rõ những gì người cha quá cố đã tận mắt nhìn thấy. Mỗi cục vàng chiều dài 2 gang tay, ngang 1 gang, cao 1 gang tay. Hãy thử tưởng tượng, chỉ cần có một cục vàng như thế, bạn sẽ giàu như thế nào? Trên bề mặt những cục vàng có in chữ Minh Trị Thiên Hoàng, tất cả số lượng vàng khoảng 4,8 tấn. Đây chính là tài sản mà quân Nhật bỏ lại sau cách mạng tháng 8 thắng lợi. Vậy toàn bộ số vàng đã nằm lại Sài Gòn và chỉ có ông Chế Quang Lạng nắm được địa điểm bí mật ấy. Bạn nào đang có nhà ở Sài Gòn thì không chừng các bạn đang ở trên kho báu đấy. Năm. Kho báu dòng họ Sa ở Tây Bắc. Lẩn khuất trong tán rừng già đất Mường Sang, Mộc Châu, Sơn La là bao câu chuyện ly kỳ chưa có lời giải về kho báu của dòng họ Sa. Và bản vạch trước đây được coi là thủ phủ của cụ Sa Văn Minh, vị quan lang học rộng, tài cao, luôn thương và bên vực dân. Trước ngày cùng vợ con lên chiến khu Việt Bắc hoạt động cách mạng, do không muốn của cải rơi vào tay giặc, cụ Minh đã cho tiến hành một cuộc giấu của có 102 ở đất Tây Bắc. Tài sản của cụ Minh được cho là nhiều đến nỗi mấy chục trai tráng trong bản làm việc trong suốt một tuần mà vẫn không xong. Về sau, do cuốn sổ ghi chép nơi cất giấu kho báu bị lưu lạc nên toàn bộ vàng bạc năm xưa vẫn ẩn sâu trong lòng đất. Có bạn nào muốn tìm kho báu thì hãy lên Tây Bắc nhé. Biết đâu bạn sẽ giống như Alibaba, chỉ cần nói vâng ơi mở ra, và những gì phía sau thì các bạn tưởng tượng đi nhé. Bốn. Kho báu Đồng Trinh ở Hà Nội. Nếu bạn đã xem những bộ phim về truy tìm kho báu, có lẽ các bạn cũng biết có những kho báu được chôn kèm với những lời nguyền đáng sợ. Và theo lời truyền đời của người dân xã Văn Côn, Hoài Đức, Hà Nội, khi Lê Lợi đánh đuổi quân Minh thua chạy về nước, tướng giặc không nỡ bỏ đi số vàng bạc khổng lồ vơ vét được và định đem về nước. Nhưng nhóm tàn quân không dám đem theo, đành nghĩ ra cách chôn và trấn yểm bằng cách chôn sống một cô gái Đồng Trinh để làm thần giữ của. Lại có lời đồn đại khác rằng 700 năm trước, người Tàu qua đây làm ăn, buôn bán, rồi trở nên giàu có. Sau đó ít lâu, người đó buộc phải về nước, để lại cơ nghiệp và một đống châu báu mà không đành lòng. Ông chọn ra cái hang ở núi Vân Côn để chôn giấu của cải và bắt một thiếu nữ xinh đẹp chôn sống, trấn yểm thế đất để làm thần giữ của. Vì những lời đồn đại ấy mà không biết bao người dân đã bỏ công bỏ sức, tiền bạc mong một ngày nào đó tìm được kho báu nơi đây. 3. Kho báu dưới giếng Thiên ở Bắc Giang. Người dân xã Vô Tranh, huyện Lục Nam, Bắc Giang vẫn đồn đại với nhau về một kho báu bí mật được chôn gần cái giếng chợ ở thôn Tranh. Theo các bậc lão làng, trước đây người Tàu đã chôn rất nhiều vàng bạc của cải, kèm theo một trinh nữ để yểm không cho người ngoài xâm nhập. Xung quanh kho báu này đã xuất hiện nhiều câu chuyện nhuốm màu sắc hoang đường. Ngoài ra, người ta cũng tìm thấy vàng sa khoáng trong lớp cát dưới giếng. Đã có không ít những cuộc tìm kiếm kho báu, nhưng người ta chỉ tìm được những đồng tiền cổ, còn vàng thì chưa ai tìm thấy cả.
Tuy nhiên theo lời người làng, những người đụng chạm đến giếng với ý đồ tìm kho báu đều có chung một kết cục là làm ăn thất bát, con cái ốm đau, gia đình lụt đục. Có bạn nào đang muốn tìm kiếm kho báu này thì nên cẩn thận với lời nguyền của nó nhé. 2. Hâm thân ở Hà Nam. Các bạn có tin vào truyền thuyết, có nhiều câu chuyện liên quan đến hâm thân của ở Thanh Liêm, Hà Nam. Đó là vào những đêm trăng sáng, có người đã chứng kiến đàn lợn vàng hàng chục con đùa giỡn trên đường làng. Theo những người già trong thôn, tương truyền hâm thân của là nơi chôn giấu vàng và kho báu của người phương Bắc. Chủ nhân của kho báu này đã yểm bùa rất kỹ để không ai có thể xâm nhập khu vực này. Cũng theo lời kể truyền đời, hâm thân của rất thiêng và không thể đụng vào. Tuy nhiên, lời cảnh báo này không phải khiến ai cũng khiếp sợ. Nhiều người đã lên đây đào bới, thử tìm kiếm cơ may của mình. Xong chỉ cần đào đến độ sâu chừng 3 mét, nhiều người chợt cảm thấy ớn lạnh và khó thở. Càng vào sâu bên trong thì cảm giác càng gia tăng, vì thế mà chưa một ai dám theo đến tận cùng hầm ngầm. Và tất nhiên, kho báu ở đây vẫn còn là một ẩn số chờ giải đáp. 1. Chiếc hộp vàng ròng ở Quảng Ninh. Năm 2012, câu chuyện về nhà sư Thích Quảng Hiền, sư trụ trì chùa Trung Tiết nằm ở phía đông đền Trần, huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, dựa theo một giấc mơ kỳ lạ đã tìm thấy một hộp vàng nguyên chất tại trại lóc. Tất cả các chi tiết chạm khắc trên chiếc hộp này đều toát lên nét tinh tế. Chiếc hộp vàng có niên đại thời Trần đã hé lộ câu chuyện về những kho báu thời Trần mà người dân vẫn thường hay kể từ nhiều năm nay. Có người cho rằng thời Trần đã chôn giấu báu vật dưới lòng đất, nhưng theo một số ý kiến khác lại cho rằng người Tàu tìm sang trại lóc, sang tìm kho báu, rồi sinh sống ở vùng đất này đã đào trộm các kho báu của nhà Trần, rồi cất giấu dưới lòng đất. Và chiếc hộp vàng ròng là một trong những di vật được chôn giấu, nhưng không biết vì sao lại được tìm thấy. Nhưng còn kho báu ở địa điểm cụ thể nào thì chưa ai xác định được. Theo bạn, những kho báu này có thực sự tồn tại, hay đây chỉ là những câu chuyện thêu dệt mang tính chất hoang đường? Nếu là một nhà truy tìm kho báu, bạn sẽ săn lùng kho báu nào? Nhưng chỉ cần tìm thấy một trong số những kho báu mà thế giới ngày nay vừa giới thiệu, có lẽ bạn sẽ trở thành Alibaba ngoài đời thật.